Chào các bạn, khi đến với thành phố Cần Thơ, ngoài việc thăm thú những khu chợ nổi, vườn trái cây và tìm hiểu những món ăn ngon ở nơi đây, thì một điều làm chúng tôi vô cùng thích thú đó là nơi đây có một bác tự nhận mình là nông dân nhưng cực kỳ nổi tiếng trên toàn thế giới và khách nước ngoài tìm đến rất là nhiều. Bác nông dân này giỏi 2 thứ tiếng bao gồm tiếng Anh và tiếng Pháp, biết dùng Facebook để hỗ trợ kinh doanh. Đó chính là bác Lâm Thế Cương, hay còn gọi là bác Mười Cương, nay đã gần 70 tuổi và ngụ ấp Mỹ Ái, xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ. Bác đã có một cái sự nghiệp gắn bó với cây cacao cũng như những việc để làm phát triển loại cây có hương vị đặc biệt trên vùng đất Tây Đô này. Và điều kỳ lạ này đã thôi thúc chúng tôi len lỏi xe máy để tìm đến vườn cacao Mười Cương, một nơi cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 10 km theo hướng cầu Cái Răng. Và bây giờ thì xin mời các bạn hãy cùng theo chân chúng tôi tìm đến nhà bác nông dân nổi tiếng trên toàn thế giới này nhé. Chào cô. Chào cô. Thưa các bạn, chúng ta đang còn đi vào vườn cacao Mười Cương. Và ở đây thì phí tham quan 30.000 đồng một người. Các bạn hoàn toàn có thể vào đây để tham quan, để biết cái cách làm cacao cũng như là những cái gì lạ nhất có thể. Sau một hồi tìm đường thì chúng tôi đã gặp được bác Mười Cương. Và ấn tượng đầu tiên của chúng tôi đó là bác vẫn đang cẩn thận từng tí ngồi lọc vỏ hạt cacao cho dù đã rất lớn tuổi. Bước chân vào đây thì chúng tôi như lạc vào một khu vườn rộng lớn và mát mẻ với nhiều loại trái cây. Bởi vì đặc tính cây cacao rất cần bóng mát. Và do sản xuất thủ công nó khác với sản xuất công nghệ nên khách nước ngoài cực kỳ thích thú vì điều này. Và bây giờ chúng ta hãy lắng nghe bác Mười Cương hướng dẫn việc sản xuất thủ công cacao, một điều hiếm có trên thế giới. Đây là hạt cacao lên men. Sau khi hạt cacao lên men 7 ngày, phơi nắng 5 ngày thì hột nó khô như thế này. Bây giờ muốn chế biến cacao thì trước hết phải đem rang cái hạt cacao. Đây là cái dụng cụ rang. Thì thông thường bà con họ dùng cái thùng rang này để mà họ rang cà phê. Tôi lấy dùng để rang cacao. Bỏ vô đây một lần 20 kg. Đóng nắp lại, dùng cái làm lửa củi để bên dưới quay tay, chậm quay tay chậm và giữ cái nhiệt độ lửa củi khoảng chừng 150 đến 200 độ C, quay khoảng 1 tiếng đồng hồ. Khoảng tiếng đồng hồ thì cái hương cacao nó sẽ bốc ra từ chỗ này đây, cacao nó sẽ bốc ra. Rồi mình mở nắp này ra, lấy về 3 hột, về 3 hạt, rồi coi, rồi ngửi. Với kinh nghiệm của tôi thì tôi biết là lúc nào nó được. Thì tôi trút nó ra, trút cái hạt cacao ra, quạt cho cái hạt cacao này nó nguội bớt. Xong rồi tôi bỏ vào cái cối xay bên kia để mà tách cái vỏ lụa nó ra. Đây là cái vỏ lụa, đây là cái vỏ lụa, đây là cái vỏ lụa. Ở Nam Mỹ người ta dùng cái vỏ lụa này người ta làm trà người ta uống, còn ở đây tôi làm phân bón cho cây. Một hai công ty của Mỹ ở Việt Nam như công ty Cargill thì họ dùng cái vỏ lụa này họ làm thức ăn cho gia súc, họ làm thức ăn cho cá hoặc là cho gà. Đây tôi chỉ cái thùng ra cái máy xay.
Đây là cái máy xay. Cái máy xay này nó được cấu tạo bởi hai thớt đá. Thớt dưới thì nó di chuyển, dưới này di chuyển. Thớt trên thì nó đứng. Đây là cái dụng cụ rất thông dụng ở miền Nam này. Người ta dùng để người ta làm xay đậu nành, làm tàu hũ, người ta xay bột gạo, làm bún, làm bánh, rất nhiều công dụng. Thì ở đây tôi dùng cái cối đá này tôi làm xay để chế biến cacao. Cái cối này nó có hai cái nhiệm vụ. Nhiệm vụ thứ nhất là nó tách cái vỏ lụa này ra, tách cái vỏ lụa ra. Nhiệm vụ thứ hai là để làm sô cô la. Bây giờ sau khi rang xong mà muốn tách cái vỏ lụa này ra đó, thì trước hết là tôi điều chỉnh cái bánh xe này đây. Đây bánh xe, điều chỉnh cái bánh xe này. Làm một cái khoảng cách giữa hai cái thớt đá này, làm một cái khoảng cách giữa hai thớt đá, cái gap khoảng 1 cm. Sau đó cho motor chạy thì tôi bỏ cái hột rang vô, cái hột rang, cái hạt rang này, bỏ vô đây. Thì cái hạt rang này nó sẽ bể ra rất nhiều mảnh, đồng thời cái vỏ lụa này nó bung ra, nó bung ra, nó nằm ở trong cái thùng này, nằm trong cái thùng. Cái công đoạn kế tiếp là tôi lấy tất cả ra hết, rồi tôi dùng cái quạt, 2-3 cây quạt điện, tôi thổi bay cái vỏ lụa ra hết, thổi cái bay dê sạch cái vỏ lụa ra hết. Còn là cái nhân, đây là cái nhân cacao, gọi là cacao nếp. Đây là thức ăn cao cấp ở bên châu Âu, nó rất mắc ở bên Anh với bên Đức. Cái công đoạn kế tiếp tôi siết cái tôi điều chỉnh cái bánh xe này, siết nó lại, siết nó vô, cho hai cái thớt cối này nó khít lại nha, Thì tôi dùng cái cọ, cái này đây, dụng cụ này đây, tôi đùa cái hạt cacao nếp này vô cái miệng cối. Thì cacao nó sẽ ra là cacao lỏng. Bây giờ để tôi làm cho bạn xem. Cacao nó sẽ ra cacao lỏng như thế này đây. Đây là 100% cacao, 100% pure cacao. Nó đắng. Cái này là cái căn bản để làm tất cả các loại sô cô la. Thì mình trộn với đường thì làm sô cô la đen, trộn với sữa làm sô cô la sữa, trộn với gừng với ớt thì làm sô cô la gừng ớt. Thì cái này, đây cacao. Trong cacao này nó có cái vị đắng. Theo cái tài liệu sách vở thì nó nói cái vị đắng này là chất theobromine. Chất theobromine là chất nó giúp thần kinh nó hoạt động tốt.
nó là cái coi như là chất bổ dưỡng thần kinh. Trong cái cacao lỏng này nó có chứa rất nhiều protein, lipid, glucid, theobromine, một số vitamin, một số magnesium, một số calcium. Nó rất tốt cho sức khỏe, đặc biệt là tim mạch. Rồi nó ăn nhiều sô cô la đen thì nó sẽ giảm stress hoặc là giảm cholesterol. Cái công đoạn tiếp theo, nếu mà tôi muốn làm bơ cacao với bột cacao thì tôi tách cái cacao lỏng ra, tách cacao lỏng để làm bơ cacao với bột cacao. Đây là bơ cacao, đây là bột cacao. Thì bây giờ để tôi chỉ cho các bạn xem cách làm bơ cacao với bột cacao. Đây là cái dụng cụ để ép bơ. Nhất là đây là cái xi lanh này, xi lanh. Tôi đục rất nhiều cái lỗ nhỏ xung quanh, rất nhiều cái lỗ nhỏ. Đây là cái piston. Xi lanh. Đây là cái con kích, con đội kích khoảng cỡ 30 tấn. Đây là cái túi vải, dùng nó như một cái dụng cụ để lược, để lọc. Thì cái cacao lỏng đó, cacao lỏng tôi đổ vô cái bọc này, cái túi vải này, khoảng 3 kg một lần, 3 kg một lần. Sau đó tôi để vô cái xi lanh, piston để vô, dùng cái hydraulic jack, đây con kích này, để khoảng giữa đây, rồi bơm cái con kích, bơm cái con kích, ép nó xuống từ từ, ép xuống từ từ, thì cái bơ cacao nó sẽ chảy ra đây, Khi bơ cacao nó chảy ra thì nó ở cái dạng lỏng, nó màu vàng, nó giống như dầu ăn của mình, nhưng mà để cách đêm thì nó khô lại. Tôi dùng cái hộp này, tôi hứng. Bơ nó chảy ra tôi dùng cái hộp này tôi hứng, để cách đêm hoặc là một vài tiếng đồng hồ ở trong cái tủ lạnh thì nó sẽ đông lại như thế này, nó đổi màu, đông lại. Cái bơ cacao này nó tan chảy ở cái thân nhiệt của mình khoảng 35-37 độ, nó chảy ra khoảng cỡ 30 độ, 29-30 độ C là nó đông lại. Người ta lợi dụng cái đặc tính đó, người ta làm kem dưỡng da. Cái bơ cacao này trộn với dầu ô liu hoặc là dầu hạnh nhân để làm kem thoa mặt, làm son môi, làm mask cho quý bà quý cô. Ở trong này nó có rất nhiều collagen với vitamin E, nó rất tốt cho da, nó tốt hơn dầu dừa rất nhiều. Thì trộn cái bơ cacao này với lại đường và sữa làm sô cô la trắng. Sô cô la trắng thì nó ăn nó tạo rất nhiều calo. Thường mấy người ngoại quốc, mấy người Tây họ ở xứ lạnh họ hay dùng cái sô cô la trắng này để họ giữ nhiệt ở trong cái mùa đông. Còn ở Việt Nam này theo tôi biết thì không mấy người thích về cái bơ cacao này, vì chất dầu nó dùng nó là cái bơ chất dầu nhiều, ta không thích lắm. Rồi sau khi mà bơ nó chảy ra hết, thì cái phần còn lại ở trong cái xi lanh này nó là một cái khối cứng, nó là một cái khối cứng. Do đó tôi phải dùng cái búa với cái đục, tôi đóng cái khối đó ra, tôi đóng cái khối cứng đó ra,
cái bột đó là cái bột. Sau đó tôi để cho cái khối bột nó ráo, nó khô, rồi tôi cho vô một cái máy khác để tôi nghiền ra, nghiền một lần nữa thành ra cái bột uống, là cái bột cacao. Coi như từ cái cacao lỏng, mà tôi cho vô cái xi lanh, tôi tách nó ra, một phần là bơ cacao, một phần là bột cacao. Rồi đây coi như là cái quy trình, cái processing của tôi. Công nghệ Việt Nam. Đây là cái quy trình chế biến cacao. Thứ nhất đây là cái trái chín. Sau khi cứ 10 ngày là tôi đi quanh vườn, tôi tìm những trái chín như thế này, tôi hái nó xuống xong rồi tôi mới đập nó ra, ra cái hạt cacao. Đập nó ra xong rồi tôi mới tuôn cái hạt này vô cái vỏ, cái cần xé cái vỏ, lót lá chuối chung quanh, ủ lên men cái hạt, tôi phải ủ khoảng 6 hoặc 7 ngày. Trong cái quá trình ủ thì nó sẽ phát sinh nhiệt, cái nhiệt đó, cái sức nóng đó, nó làm biến đổi cái enzyme, cái chất ở trong cái hạt cacao này, nó gây cái hương sô cô la. Cái khâu lên men là cái khâu rất quan trọng để chế biến sô cô la. Nếu mà muốn làm sô cô la ngon thì bắt buộc phải ủ lên men cái hạt cacao, nếu không ủ thì không làm được sô cô la ngon. Sau khi ủ 7 ngày thì mở cái vỏ ra, mình ngửi thấy có cái mùi rượu, mình đem cái hạt ra mình phơi nắng. Nếu mà nắng tốt thì khoảng cỡ 5-7 nắng thì nó khô. Đây là cái hạt cacao lên men phơi khô. Rồi sau đó muốn chế biến thì tôi đem cái hạt này tôi rang bằng lửa củi ở nhiệt độ khoảng 150-200 độ C, khoảng cỡ 40 phút đến 1 tiếng đồng hồ. Thì cái hạt nó sẽ chín thơm. Rồi tôi trút nó ra, tôi quạt cho nó nguội, xong rồi tôi cho vô cái cối xay bên kia, tôi tách cái vỏ lụa nó ra, xong rồi tôi dùng cái quạt tôi thổi nó dê để nó sạch ra hết. Ở đây còn lại cái nhân, gọi là cacao nếp. Từ cái cacao nếp này tôi cho vào cái cối kia, tôi siết cái cối, tôi xay thì cacao nó sẽ ra là cacao lỏng. Tôi dùng cái hộp này tôi hứng để cách đêm thì cái cacao lỏng nó sẽ khô lại, nó sẽ đặc lại như thế này. Cái này là cacao nguyên chất, nó bơ cacao nó còn nằm trong này, tất cả nằm. Sau đó nếu mà muốn sản xuất ra bơ, muốn làm bơ với bột thì tôi cho cái cacao mass này, cacao này vào cái xi lanh, cái bít tông, cái con kích, tôi ép tôi lấy ra bơ cacao. Các phần còn lại trong xi lanh tôi lấy ra, tôi xay một lần nữa, tôi làm ra bột cacao. Đây là cái quy trình sản xuất của tôi, processing. Thì coi như ở đây cái vườn cây cacao. Tôi là nông dân, tôi trồng cây cacao rồi tôi chế biến cacao. Thì cái vườn cây cacao ở đây thì nó 1,2 hectare, trồng 2.000 cây cacao từ năm 60 đó vậy, năm 60. Thì hồi năm 60 nó có cái phong trào trồng cây cacao, thì ở nhà trồng được 300 cây. Thì bà con ở đây là trồng nhiều, nhưng mà qua năm 63 thì chiến tranh nó tới, cây có trái rồi bà con không biết làm gì, phải đốn hết.
vì chỉ có gia đình tôi thì nó còn. Ba tôi ông không cho đốn, ông nói mấy đứa đọc tài liệu sách vở làm sô cô la cũng coi. Thì tình cờ lúc đó tôi đọc được cái cuốn sách Pháp Le Cacavier của Pháp. Rồi tôi với mấy bà chị tôi mới mày mò làm xây bằng cối xây đó, xây ra ha. Thì làm ra thời gian thì ra được sô cô la ăn rất ngon. Do đó cái đám giỗ Tết rồi làm sô cô la để đãi bà con ai cũng khen. Qua năm 75 đến năm 1977 bên ngành ngoại thương của Cần Thơ nè, nó đi tìm cái nguồn hàng xuất khẩu. Nó đến đây nó thấy có cây cacao, nó biết cây cacao có giá trị xuất khẩu rất cao, cho nên nó báo cáo về Hà Nội. Hà Nội mới vô đây là bên Bộ trưởng Ngoại thương, Bộ trưởng Nông nghiệp, mấy ông lớn mà vô đây để tham quan cây cacao lập phương án để xuất khẩu. Thì mỗi lần mấy ông vô 40-50 người, ở nhà mới xây cacao đãi khách. Rồi mấy ông uống, mấy ông ăn ngon quá tại sao không làm bán. Từ đó nghĩ ra tôi mới kết hợp với Đại học Cần Thơ, với bên nông nghiệp Cần Thơ, tôi ươm cây, tôi bán cho bà con trồng. Một mặt ở đây tôi thu mua và tôi chế biến. Trước tôi bán cái này cho Vina Cà Phê, bánh kẹo Biên Hòa đó. Sau này tôi lớn tuổi rồi tôi làm không nổi nên tôi chỉ bán hộp khô thôi, hộp lên men thôi. Còn làm du lịch tới đây để cho khách tham quan vườn vậy đó, tham quan cái nhà nghề cũng như cái làng nghề vậy đó, là nghề thủ công, chế biến thủ công vậy thôi, không có phải gì lớn lao cho nó. Cái nghề coi như là tham quan nông nghiệp. Thì đây là trái cacao, cái này không phải lúc này nó không phải mùa, nó ít trái. Mùa của nó vào khoảng tháng 10 tháng 11, còn ngoài ra thì nó cũng có lai rai quanh năm thôi. Đây là trái cacao, nó có hai màu, loại màu đỏ, loại màu xanh. Này màu xanh, này màu xanh luôn, đỏ đó. Khi chín thì nó đều ngã sang màu vàng. Cái này chín nó vàng, cái này xanh là chín nó vàng. Cái giống này người ta gọi nó giống là Trinitario, nó xuất phát từ nước Trinidad Tobago. Coi như là nó có quanh năm thì cứ 10 ngày là tôi đi quanh vườn tôi hái lần. Tôi hái xong tôi mới đập cái trái này ra, là cái hộp cacao. Tôi tuôn hộp vô cái cần xé, lót lá chuối xung quanh, cái vỏ lót lá chuối xung quanh, ủ lên men cái hạt. Ủ 7 ngày, ủ lên men 7 ngày. Sau 7 ngày mình mở ra mình ngửi thấy có cái mùi rượu thì mình đem ra mình phơi nắng, ngâm nắng thì nó khô. Đây là cái hộp cacao khô. Đây là cacao khô. Hộp cacao lên men. Mấy em uống thì để tôi kêu bác làm. Thì cái hạt này mình có ăn được không ạ? Chưa ăn được. Chưa ăn được. Còn ăn nguyên khi ở trên trái thế này thì có ăn được không? Ăn được, nó chua chua ngọt ngọt. Cái này mở ra rồi nó bị tiêu rồi. Ăn nó không ngon. Ăn cái lớp cơm bên ngoài này, lớp cùi bên ngoài này, nó chua chua ngọt ngọt. Tôi lấy cái nước mật của cái lớp cơm, lớp cùi ngoài tôi lên men tôi làm rượu vang cacao, uống rất ngon. Thì rượu vang cacao thì đã bán tức là đã xuất khẩu hay là như thế nào cho ai? Không, ở đây nó rất ít, tôi làm để phục vụ khách du lịch thôi, tôi không có bán ngoài thị trường. Coi như 1 tấn cái này tôi lấy ra được có 20 lít mật thôi, 20 lít thôi, rất ít. Ít luôn. Coi như là làm chơi để cho khách uống chơi thôi. Rồi Tây nó kêu là sai được, tôi có sai được. Mấy em uống cacao nóng, cacao đá để nói bà làm. Một tí cacao đá đi. Đó ha. Là hiện nay thì bác làm thì gồm có. Để tôi nói với bạn để làm. Hiện nay bác làm là còn có nhiều người còn hỗ trợ bác không hay là như thế nào? Coi như ở đây là cái vườn gia đình thôi. Nó có tính cách gia đình đó. Tôi, bà xã tôi với mấy đứa con là không có ai hỗ trợ, tôi không có người nào. Khách đông quá, nhiều lúc mệt là mình đóng cửa. Coi như lúc trước là tôi mở cửa nguyên ngày, nhưng mà khách đông quá tôi làm không nổi, tôi đóng cửa tôi nghỉ buổi chiều. Và bây giờ tôi nghĩ coi như là tôi nghĩ luôn, chỉ ai quen mới vô được. Chứ còn khách lạ đến là tôi không nhận.
Bởi vì khách đến đây thì phải có hướng dẫn viên, Dạ. hướng dẫn viên Hưng, Dạ. nó dắt khách đến đây rồi nó hướng dẫn nó làm, tự làm. Dạ. Tôi không làm, tôi làm không nổi. Hôm nay tôi lớn tuổi rồi, tôi gần 70 rồi. Dạ. Gần 70 tuổi, yếu, tôi bị đau cột xương sống, Dạ. bị tai biến. Cái diện tích ở xung quanh Một này là hectare 1 hectare 2. Một cái trai để đó. Mà bác trồng là toàn cây cacao thôi. Đúng ra thì cái cây cacao này nó là cây rừng. Thì nó chịu bóng râm, do đó trong vườn tôi trồng như là măng cục, sầu riêng, dâu, cúc, xoài lấy bóng mát che cho cây cacao. Có rất nhiều cây chứ không phải cacao không. Dạ. Không phải trồng đó. Trồng cây cacao này phải trồng mấy cây khác để cộng sinh. Thế thì cũng phải rất là lâu, rất là lâu mới có thể làm được. Mà cái cây cacao này từ khi nó bé cho đến khi nó lớn thì khoảng mấy năm là mình khoảng có thể 3 năm có trái. 3 năm có trái. Nếu mà đất tốt thì khoảng 2 năm rưỡi. Nếu đất thì ở cái khu vực miền Tây này thích hợp nhất. Đúng rồi, cây cacao này nó thích hợp với đất Phù Sa. Dạ. Đất Phù Sa cổ, Dạ. đất Ba Gian, đất đá Phong Vĩ, coi như là từ Huế trở vào tới Cà Mau trồng được. Trồng được. Nó chỉ trừ cái đất nhiễm mặn với đất nhiễm phèn nặng. Dạ. Đó là trồng không tốt. Từ 3 năm, 3 năm rưỡi thì ví dụ như mà trồng cây cacao này, cái quan trọng nhất là cái cách chăm sóc và cách chế biến. Cách trồng nó cũng quan trọng, giống quan trọng. Nói chung cái cây cacao này kỹ cái thuật cái câu nào nó cũng quan trọng cả. Nó phải giống, nó có 2 dòng, 2 dòng chính. Dòng thứ nhất nó tên là Criollo, dòng thứ hai nó tên là Forastero, nó xuất phát từ Trung Mỹ, nó kéo dài từ Mexico tới Brazil, dọc theo cái dòng sông Amazon đó. Nó có rất nhiều cái cây cacao hồi xưa người Maya mà dùng cái trái cacao này họ làm thức ăn, họ dâng cho vua chúa, họ gọi là thức ăn thần thánh. Rồi họ lấy cái hạt khô này, họ làm cái đơn vị tiền tệ để họ trao đổi với nhau. Rồi qua năm 1500 ông Christophe Columbus ông mới khám phá rồi châu Mỹ, rồi ông mới thấy người Maya họ dùng cái cacao này đó, do đó ông mới đem về bên Bồ Đào Nha, rồi ông mới nghiên cứu, ông phân phối khắp thế giới tới bây giờ. Coi như là ở Đông Nam Á này với ở Việt Nam này người ta trồng đa số giống Tivitario. Còn bây giờ thì coi như là bên Đại học Nông lâm Thủ Đức á, nó đang làm cây giống, nhưng có nghĩa là nó lai tạo, nó làm cái giống TD, giống TD từ TD1 cho tới TD15. Thì bây giờ trồng ở Việt Nam này trồng rất đại trà giống TD, TD3, TD4, TD9, TD10, TD11 giống rất tốt. Còn cái giống của tôi là cái giống mà xưa, tôi trồng cây thực sinh, có nghĩa là cây từ hột trở lên, cây từ hột. Còn cái như Đại học Nông lâm Thủ Đức thì nó trồng cây ghép, ghép. Cũng là một quá trình nhìn hấp dẫn lắm. Con xin phép con thử một tí. Ở đây sô cô la đen nhà làm đó. Đây là cacao đá và bạn này thì đang còn thưởng thức cacao nóng. Đây là đúng bản chất chính xác, đó là cacao nhà làm. Cacao nhà làm, và chúng ta đang còn đi vào nhà để thưởng thức món cacao cũng như là trải nghiệm những cái lịch sử, cái tiểu sử của nó từ khi mà bác phát hiện ra cho đến nay. Thì đến ngày hôm nay thì chúng ta mới có thể thưởng thức được cái món cacao này. Mình sẽ thử để xem nó như thế nào. Thưa các bạn, đây là miếng sô cô la được chế biến từ chính bác Mười Cương, và một cái thương hiệu cacao ở ngay ấp Mỹ Ái, xã Mỹ Chánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ. Và đây trên tay mình đó là Coca Nip, một cái sản phẩm mà thực sự là khách nước ngoài rất là thích. Ở đây thì đây chúng ta có thể thấy kỹ hơn, thơm lắm, và có thể ăn kèm ở bất cứ món ăn nào. Và bây giờ mình sẽ thử cái miếng sô cô la đúng kiểu nhà làm luôn, bởi vì mình đến tận nhà mà, cho nên là sẽ thử cái món
Đây, miếng sô-cô-la khi mở ra ở nhiệt độ như thế này thì nó sẽ mềm. Lúc này con làm ngoài đại học đó. Dạ con nghỉ rồi. Bây giờ chuyển qua bên du lịch luôn. Béo. Bên hôm trước là bên trường Thái Bình Dương. Quá rồi, không có là nhiều. Hồi trước là mấy bà con mà bắt vô đây chơi uống này họ khen hết biết rồi. Ở ngoài Hà Nội vô đây nhiều lắm. Trường chính trị bên cục thuế rồi mấy cái bên cơ quan rồi đó. Đi nghỉ phép nghỉ hè đi du lịch vô đây gần 30-40 người. Cái này uống nhiều có xỉn không chứ? Uống chừng cỡ chai xỉn á. Uống thanh chai mới cái này nồng độ cồn nó khoảng cỡ 12 độ. 12 độ. Có khi tôi làm được 15-17. Có khi bệnh nếu trung bình cỡ 10 độ. Em uống được không? Em uống được không? Rồi. Dạ, mời. Dạ, trước. Cái này ngon quá. Cái mẻ này nó đang lên men. Nó đang lên men là tôi khống chế một cái nguồn gốc á. Dạ, có vị đây đang không cho nó lên men nên là cái nồng độ nó cao. Cái này phải để 4-5 ngày để uống. Bình thường uống là nó nhẹ lắm. Ngọt. Nó hơi ngọt. Ngọt chua chua. Tạm chia tay với bác Mười Cương và cảm ơn bác đã chia sẻ những điều thú vị về cây ca cao. Chúc bác luôn nhiều sức khỏe và mong rằng sản phẩm của bác làm ra sẽ luôn đóng góp thêm một điều lý thú cho ngành du lịch và điểm nhấn cho du khách khó quên ở miền đất đầy tình người này.